Xin chào, chào tất cả anh em đã trở lại kênh của mình. Và trong video này, mình tiếp tục chia sẻ cho anh em một thủ thuật trên Facebook thêm nhạc vào đầu trang cá nhân Facebook giống như anh em đang thấy trong video. Rồi, bây giờ mình sẽ bắt đầu. Anh em bắt đầu mở Facebook lên. Rồi anh em nhấn vào cái biểu tượng trang cá nhân của anh em. Tiếp tục anh em kéo lên và tìm cho mình đúng cái phần âm nhạc. Rồi anh em chọn vào chữ âm nhạc. Tiếp tục anh em sẽ nhấn vào chỗ dấu cộng ở đây. Khi đó nó sẽ xuất hiện một cái giao diện như anh em đang thấy. Ở trên đây nó có cái mục tìm kiếm là tìm kiếm bản nhạc hoặc nghệ sĩ. Anh em có thể nhấn vào đây để tìm bài hát yêu thích của mình. Hoặc là anh em có thể lấy những bài hát nó đề xuất sẵn ở phía dưới ở đây nè. Mình sẽ chọn một bài bất kỳ nha anh em. Mình sẽ chọn cái bài Rồi Tới Luôn. Tiếp tục mình sẽ nhấn vào cái chữ bài hát Rồi Tới Luôn. Bây giờ anh em chọn lùi lại. Tiếp tục lùi lại. Anh em sẽ nhấn vào cái phần âm nhạc. Tiếp tục anh em nhấn vào cái chỗ 3 chấm. Anh em chọn cái phần ghim vào trang cá nhân. Rồi, vậy là xong nha anh em. Rồi, bây giờ anh em sẽ trở lại trang cá nhân của mình. Ở đây, bài hát Rồi Tới Luôn. Như vậy là đã thành công rồi nha anh em. Khi anh em muốn xóa cái bài hát này thì anh em chỉ việc chọn vào chỗ 3 chấm. Tiếp tục chọn xóa bài hát khỏi trang cá nhân. Vậy là bài hát đã biến mất rồi nghe anh em. Và nội dung mình chia sẻ mình cũng xin dừng lại luôn nghe anh em. Nếu anh em thấy thích cho mình một like, một đăng ký để ủng hộ mình. Hẹn gặp lại anh em ở những video kế tiếp. Xin chào.